Ngon dữ ta. Rồi đánh nhanh lên đi, gà gái luôn rồi kìa. Biết rồi. Chừng nóng đó nha. Dạ. Để chạy dưới nó nóng á. Từ từ. Thơm quá à. Ăn được chưa anh? Chưa. Chứ còn gì nữa. Nè. Ơi, sáng sớm mà mưa. Ủa món gì lạ ghê vậy anh? Lạ lắm hả? Xíu ăn mà biết. Món này hồi nhỏ mẹ tao hay làm cho tao ăn lắm nè. để coi ngon không. Mưa tạnh nữa kìa. Hồi mưa lại nữa giờ. Biết chưa? Nên đại mà cũng được. Ngon không? Cái này để dành. Đi mang theo ăn. Có lý. Ngon nước tại. Ngon thiệt. Đọc lại miền Tây đúng không? Đó là ăn chuối cá không à. Lần đầu tiên ăn chuối này luôn á. Mưa kéo tới nữa kìa. Nãy giờ làm chục trận rồi đó. Mưa cạnh. Áp thấp nhiệt đới gì đó. Chắc bão. Áp thấp nhiệt đới với bão gì? Áp thấp nhiệt đới cũng gọi là bão rồi. Không. Áp thấp nhiệt đới này nhẹ hơn bão. Nhưng mà vẫn gọi là bão. Thì bão. Chào bác. Cũng cái tay mình trái vô à. Đẹp quá ta. Thôi ăn hoài luôn, chưa lấy gì ăn. Kệ đi, chưa tính sao. Hay quá ha. Ủa mà giờ mình đi đâu vậy anh? Đi tìm một di sản từng bị mai một. Bằng cách nào? Thì cứ đi theo tao thôi. Sẵn sàng chưa? Sẵn sàng. Bây giờ tụi mình ngược dòng Mekong.
Từ dãy tuyết sơn Hy Mã xa xăm, sông Mekong khởi nguồn như một sợi chỉ ngọc của trời, miệt mài bằng qua 6 quốc gia, mang theo phù sa, linh khí và huyền thoại của bao nền văn hóa. Đến nước Việt, dòng sông chia thành hai phân lưu, sông Tiền và sông Hậu, rồi từ đó lại chia ra thành 9 nhánh uốn lượn như 9 con rồng thiên, ôm lấy miền Tây Nam Bộ, tạo nên vùng đất Cửu Long trù phú. Ê, này mới đúng nè. Mỗi nhánh sông là một dòng chảy của sự sống, ôm ấp, tưới tắm, nuôi lúa trổ đồng, cây trái kết hoa, từng nhịp nước lớn, nước rồng, từng mùa cá linh, hoa điên điển và bao phận người bám lấy sông nước mà nên hình, nên dáng. Dòng sông Mekong không chỉ mang màu mỡ cho ruộng đồng, nó mang cả khí phách của những người con chân chất mà kiên cường chống chọi lũ lụt, bồi đắp đời sống bằng mồ hôi và câu giọng cổ trên bến dưới thuyền, tiếng rao, tiếng chèo cua, tiếng cười giòn tan, gieo vào lòng người miền Tây một nếp sống hào sảng, chan hòa và nghĩa tình. Với người Việt nơi hạ nguồn, sông Mekong không chỉ là dòng nước xuôi ra biển lớn, mà là một nền văn minh, là lời ru nghìn đời của mẹ, của bà, là cội nguồn của no ấm, là nơi khởi sinh văn hóa, là hồn thiên đất trời phương Nam, nơi máu thịt và hồn dân tộc hòa tan vào từng dòng chảy thiêng liêng, gắn bó với bao thế hệ, là bản hùng ca mặn mòi, nồng hậu giữa 4 mùa nước nổi, phù sa. Ủa sao không nói nữa anh? Tại sao tao phải nói khi mày đi cùng tao? Mở to con mắt ra, tròn xe con ngươi và chứng kiến một kiệt tác của ông cha ta để lại từ hàng trăm năm qua. Đi, trời. Wow, đây là thứ anh muốn em tận mắt nhìn thấy á hả? Ừ, chính nó. Khăn choàng, mà mọi người hay gọi với cái tên thân thương là khăn rằng. Cái khăn đơn sơ mà thấm đượm tình quê, khăn theo má đi chợ, theo cha ra đồng, là biểu tượng của người Nam Bộ kiên cường, gan góc. Khăn quấn cổ anh bộ đội, che nắng che sương, lao giọt mồ hôi giữa rừng U Minh, hay trên đường hành quân qua đồng nước. Là chiếc khăn của má, của chị giấu thư, giấu lương khô trong chiếc khăn gọn gàng, như cất giữ cả tấm lòng dành cho cách mạng. Nhiều người nói đùa, khăn rằng là áo giáp mềm, nhưng ai cũng biết nó là dấu hiệu nhận biết nhau giữa các đồng chí, là lời nhắn không cần nói giữa lòng đất lửa. Qua chiến tranh, chiếc khăn ấy bạc màu, sờn dai, nhưng tình nghĩa, ký ức và tinh thần tự do của nó thì không phai. Với người miền Tây Nam Bộ, khăn rằng không chỉ là khăn, mà là một phần của cuộc kháng chiến, của lòng yêu nước không lời mà sâu đậm. Ở Đồng Tháp có một làng nghề dệt choàng thuộc xã Long Khánh A, nơi làm ra những chiếc khăn rằng Nam Bộ trứ danh. Đây cũng là niềm tự hào của người dân xứ Cù Lao, có tuổi đời hơn một thế kỷ. Hiện nay các hộ đã đầu tư máy móc, công nghệ, máy dệt điện, máy hấp hơi, máy sấy, thực hiện cơ giới hóa hơn 80% công đoạn. Làng nghề có khoảng 60 hộ với gần 150 khung dệt, thu hút hơn 300 lao động, sản xuất đạt 2 đến 5 triệu khăn mỗi năm, phân phối cho thị trường cả trong và ngoài nước.
Để có được thành tựu như ngày hôm nay, làng nghề đã từng rơi vào giai đoạn khủng hoảng, sắp bị mai một. Tiếng khung dệt vắng dần sau bao biến động của thời gian. Nhưng nhờ nỗ lực gìn giữ không ngừng nghỉ của người dân và chính quyền, làng nghề lại hồi sinh. Ủa anh nhìn cái gì vậy? Mày có thấy hai cái khác nhau? Cái màu trắng xanh, cái màu trắng đen hả? Không phải. Vậy cái tua rua hả? Đúng rồi. Cái này là khăn vàng Nam Bộ xưa, còn cái này á, cách tân sau này. À hay ha, cái tân đẹp hơn ha. Hợp thời trang hơn. Nhưng mà tao thích cái xưa này hơn. Bởi vậy ta mới làm có này có kia cho mình lựa. Mà hồi nãy giờ mới chỉ là cưỡi ngựa xem hoa thôi nha. Hả? Vì làm ra một chiếc khăn rằn cực kỳ công phu luôn. Đi. Những điều đơn giản là nguồn gốc của cái phức tạp. Nên để hiểu những điều phức tạp thì phải bắt đầu từ cái đơn giản nhất. Nghe anh mồi chạy lại em thấy không hề đơn giản hả? Đơn giản thiệt mà. Đầu tiên sẽ là xả chỉ, phải là sợi cô tông hoặc là poly tông, có màu trắng hoặc là màu đen. Chỉ sẽ được quay đảo thành từng con chỉ, rồi nếu cần thêm những màu sắc khác thì họ sẽ nấu chỉ rồi nhuộm, sau đó sẽ phơi trong bóng râm. Tiếp theo sẽ là hồ chỉ. Hả? Hồ chỉ? Ừ, hồ chỉ. Hồ chỉ? Thì hồ chỉ. Mà hồ chỉ là cái gì? Cái nội này. Thì ngồi xuống đi, chị Thí nói cho mà nghe. Cái hồ này là mình làm từ cái gì vậy? Gạo mình xay ra, mình ngâm cho nó mềm gạo. Ví dụ như ngâm bữa nay bơ mình xay. Y như làm bánh vậy đó. Y như làm bánh vậy đó. Rồi mình nấu lên hả? Rồi bắt nước lên, cho nó sôi nước cho mình để cho mình phát. Cái chín rồi đem xuống mình để pha như vậy, pha nước rỗng ra cho nó vừa ta, chứ mình để chỉ vô. Nó như bánh đúc ha. Mình có trộn thêm gì không? Thì cũng như mình hồi chỉ thì mình để phèn như chỉ trắng thì mình để đầy cày, còn chỉ mạo thì mình để phèn thôi. Kèn cua. Phèn cua. Bởi vì chỉ trắng này là chỉ xe, chứ nó có cái đầu trơn á, mình đâu có để đầy cày, còn chỉ trắng nó dít, mình phải để đầy cày cho nó trơn. Wow, quá trời luôn. Cái này chắc phơi chiều lấy vô hả anh? Trời nắng thì 3 ngày. Hả? Còn trời mưa thì chưa biết à nha. Gì dữ vậy? Tưởng gian của ngoại hả? Quá trời luôn. Đẹp quá à. Theo là cái gì vậy anh? Đã anh nhìn đã bắt đầu. Là sao? Là làm ngược lại bước đầu tiên đó. Hả? Chỉ hồ sau khi khô sẽ được đảo thành từng cuộn chỉ. Mà sao phải hồ chỉ vậy anh? Cho sợi chỉ săn lại mới dệt được khăn. Và khi xài mình càng giặt, lớp hồ được xả đi, khăn lại càng mềm. À, ra là vậy. Ủa trời, gì nữa vậy? Gì mà quá trời quá đất luôn. Ma trận gì đây? Em nhìn qua mắt luôn à. Đây là bước mắc khởi, tạo sợi dọc, có khoảng từ 400 đến 600 cuộn chỉ hoặc hơn tùy vào khổ khăn, được sắp xếp để tạo ra hoa văn nhất định cho khăn. Đây là công đoạn quan trọng nhất luôn. Mắc cỡ hả? Mắc cưỡi. Cỡ.
Còn bước này là bước gì anh? Bước tiếp theo là chuẩn bị sợi dệt ngang. Bụng chỉ sẽ được đưa lên mái, quấn thành từng con sút. Và bước tiếp theo, Hả? Chưa phải bước cuối cùng nữa hả? nối với chỉ, luôn từng sợi dọc qua lượt và go, rất tỉ mỉ luôn. Nhìn nó còn Cũng ít à, mỗi bữa có 1 thôi. là 1.001 á hả? Ừ. Xỉu. Và bước tiếp theo Nữa hả? Không kịp thở luôn. cũng là bước cuối cùng luôn. Mừng ghê. Dệt thôi. Mềm ghê á. Loại này 100% cô tông, còn mềm hơn nữa nè. Vậy hả? Cái nghề này á là trên 100 năm rồi, là ba đời. Ba đời. Đời ông nội chồng, về đời ông già chồng, về tới đời mình đó. Dạ. Ủa cái ăn này là hồi xưa không có tua hay đó? Dạ, không có tôi đua mà hồi xưa á thì dệt bằng tay không à. Dạ. Không có điện, nó dệt bằng tay không à. Dạ. Cũng như ngày xưa đó là đi đồng, Dạ. đi làm vườn, làm dãy, làm nương. Còn bây giờ đó là dệt tua đó là bây giờ là phát triển là có mở tour du lịch rồi đó. Dạ. Thì cái khăn tua này á là bán du lịch. Dạ. Bà tiếp tục kể chuyện từ thời con gái đến khi lấy chồng đều gắn liền với chiếc khăn rằn, vẫn bám trụ với nghề dệt sau hàng tá những thăng trầm bằng một lòng yêu nghề và tự hào mãnh liệt. Chúc bà và gia đình luôn mạnh giỏi, chúc xưởng dệt của gia đình luôn rộn ràng tiếng máy. Ủa vậy là xong rồi hả anh? Chưa đâu, đã đi là phải đi đến tận cùng. Đây! Khi chúa Nguyễn Hoàng mở đường Nam Tiến vào cuối thế kỷ thứ 16, người Việt đặt chân đến vùng đất này, sinh sống, giao thoa và hòa nhập với văn hóa bản địa, trong đó có đồng bào Khmer. Nguồn gốc chiếc khăn rằn từ đâu mà có, đến nay chưa có bất cứ một nhà nghiên cứu nào có thể xác định chính xác thời điểm chiếc khăn rằn ra đời là từ khi nào. Người ta chỉ biết khăn rằn có nguồn gốc từ chiếc khăn Brahma của người Khmer. Chiếc khăn Brahma của người Khmer có họa tiết ô vuông đặc trưng, vốn là vật dụng quen thuộc trong đời sống hàng ngày. Khăn dùng để quấn đầu, choàng cổ, che nắng, che mưa. Trong quá trình chung sống ở Nam Bộ, hòa nhập với các dân tộc Kinh, Hoa, Khmer, Chăm, chiếc khăn của người Khmer dần trở nên phổ biến và được Việt hóa, vừa giữ được nét đặc trưng ban đầu, vừa mang dáng dấp của người dân vùng đất phương Nam, mộc mạc, nghĩa tình. Người ta nói phụ nữ Khmer ở đâu thì khăn rằn ở đó. Từ ruộng đồng đến chợ, từ sinh hoạt đời thường đến lễ hội truyền thống, chiếc khăn rằn luôn bên họ như một phần không thể thiếu. Chiếc khăn truyền thống của người Khmer có họa tiết caro, đường kẻ đều, đặc trưng không thể lẫn với bất kỳ loại khăn nào. Màu sắc khăn luôn tuân theo một chuẩn mực nhất định, kết hợp với màu trắng và đỏ hoặc trắng và xanh dương. Một số còn lại là đen trắng. Sắc đỏ tượng trưng cho lòng dũng cảm, sắc xanh với ý nghĩa hòa bình, sắc trắng cho sự trong trẻo, sắc đen xanh lá cho sự sinh sôi, thịnh vượng.
Với người Khmer, chiếc khăn rằn không chỉ là vật dụng mà còn là vật mang lại phúc lành, thể hiện lòng hiếu khách, đức tính chịu thương, chịu khó và là mối liên kết thiêng liêng giữa con người với tổ tiên, đất trời và tín ngưỡng dân tộc. Đây chính là nơi ta muốn mời đến nè. Ở đây người ta dệt bằng tay luôn nè. Đúng rồi. Ở An Giang có một làng nghề dệt thổ cẩm của đồng bào Khmer mang tên Raikot. Raikot trong tiếng Khmer là tên một cô gái. Raikot được đặt tên cho ngôi làng nhằm tôn vinh những người phụ nữ, những chủ nhân làm nên lịch sử ngôi làng với cách thức dệt thổ cẩm độc đáo riêng biệt của mình ở Phun Sóc. Từng tấm khăn, từng mảnh xà rong được dệt bằng trí nhớ một cách tỉ mỉ và đầy đủ qua lời dạy của ông bà, cha mẹ và truyền qua nhiều thế hệ. Vậy là cái nghề này cô biết dệt từ hồi nhỏ luôn hả cô? Là chắc là đời mẹ dạ. mai mà nuôi lắm đó. Dạ, rồi truyền lại ha. Tối sáng, đậm nhạt, lớn nhỏ, phối trộn một cách hài hòa, riêng biệt. Một điều đặc biệt hơn nữa làm nên giá trị của những chiếc khăn là được dệt từ sợi tơ tằm của Việt Nam. Mỗi ký tơ tằm dao động từ Triệu 2, triệu 3 một ký. Một ký này là thiên nhiên chứ được 4 cái một ký. Nhà ngoài kia làng nghề cũng từng trải qua thời kỳ khó khăn và mai một. Cuối năm 1999, Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh An Giang được sự hỗ trợ của tổ chức CARE đã triển khai dự án khôi phục làng nghề dệt thổ cẩm và với rất nhiều chính sách của nhà nước như hỗ trợ khung dệt, vay vốn không lãi, đào tạo tay nghề, giúp đỡ đồng bào Khmer ổn định thu nhập. Và sau nhiều năm cùng chung tay cố gắng vực dậy làng nghề, những điều tốt đẹp cũng đã đến với đồng bào Khmer nơi đây. Sản phẩm dệt không chỉ phục vụ thị trường thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội và Campuchia mà còn xuất khẩu sang Thái Lan, Myanmar và châu Âu với thương hiệu Silk Khmer. Đẹp quá. Gì đẹp? Thị trấn Chi Tô mì đêm nè. Đồ quỷ. Tưởng nói gì khác chứ. Làm gì thằng này? Nói gì là nói gì? À, mà em có này còn đẹp hơn nữa nè. Wow, này đẹp thiệt à nha. Em không ngờ chiếc khăn rằn đơn giản vậy mà phía sau là một câu chuyện dài. Đặc biệt là quá trình mà ông cha ta dựng nước và giữ nước. Nghe tự hào quá ha. Chứ sao? Phải tự hào chứ. Đã quá à. Bữa trước thì được ăn sáng ở chỗ đặc biệt này, bữa nay thì được ngủ lại luôn. Đặc biệt dữ. Bữa nay mình đi cũng dữ quá ha. Đi từ Đồng Tháp qua tới An Giang luôn. Gì cha. Ngủ chưa?
Chưa, giờ này mà buồn ngủ gì trời. Như cả ngày mệt mong buồn ngủ. Hay rồi. Không. Không lành nữa ha. Mà sao sáng nay âm mưu quá vậy? Tôi chờ hôm nay trời mưa. Chắc không đâu. Về thôi. Thôi. Đẹp quá nè. Điên quá. Xin chào. Mình là Nạc. Mình là Nai. Nạc Nai bay khắp thế gian. Mọi người nhớ like, share, đăng ký ủng hộ tụi mình nha. Cảm ơn tất cả mọi người. Chương trình